Chú út, chỉ cần chú đừng đuổi hai mẹ con chị đi, chị nguyện nghe theo chú mọi chuyện. Mình chưa chết, mà lại xuyên không sang đây rồi sao? Tên nguyên chủ xúc sinh này, vì câu sống tạm bợ mà gọi cả chị dâu lẫn cháu gái tới đây. Chị biết chú vẫn luôn để ý đến chị, thường xuyên lén nhìn chị. Chỉ cần chú đừng đuổi mẹ con chị gì cũng đồng ý với chú. Chị dâu, chắc chắn là chị hoa mắt rồi. Tôi, Trần Thế An, là bậc chính nhân quân tử, ngày thường thấy con gái xinh đẹp tôi còn đỏ mặt, sao có thể làm chuyện bất nhã được. Tôi hồi nào nói là muốn đuổi mẹ con chị đi chứ? Tôi thấy chị vì cái chết của đại ca mà quá đau buồn, nên mới nghĩ muốn để chị và Điềm Điềm ra ngoài đi dạo cho khuây khỏa. Mẹ ơi, ngàn vạn lần đừng tin lời hắn chỉ là một tên lừa đảo, trong miệng không có lấy một câu thật. Mấy năm nay lừa lấy tiền lì xì của con, chưa từng thấy trả lại. Điềm Điềm, hai chú cháu mình là máu mủ ruột thịt mà, mượn thì là mượn, nói lừa nghe đau lòng lắm. Cháu cho chú vài ngày, chú nhất định trả gấp đôi cho cháu, trả gấp đôi đấy. Câu này chú nói trước nói sau suốt 8 năm rồi, có khi nào thực hiện đâu. Tiêu tiền thì chú giỏi lắm, còn kiếm tiền thì chú có biết không? Chú nhất định sẽ làm được, chắc chắn không quá tháng này đâu. Muốn con tin chú, trừ khi mặt trời mọc đằng Tây. Chú út à, bên cạnh chú lúc nào cũng cần có một người phụ nữ chăm sóc, giặt giũ nấu nướng chị đều làm được, chị tuyệt đối không trở thành gánh nặng của chú. Chị dâu, đừng như vậy, chúng ta là người một nhà. Đại ca tuy không còn, nhưng mẹ con chị vẫn là người nhà họ Trần. Giờ tôi có chút việc, phải ra ngoài một chuyến. Chú thật sự không đuổi mẹ con cháu khỏi nhà họ Trần chứ? Chú đừng dính vào cờ bạc nữa, đại ca đã không còn, nếu lại nợ nần thì thật sự không cách nào trả nổi đâu. Chị dâu, tôi không phải đi đánh bạc, tôi ra ngoài lo chút việc, sẽ về ngay. Mẹ ơi, cháu không bao giờ chừa được tật ăn vụng, hắn chắc chắn lại đi đánh bạc rồi, đợi hắn thua sạch, sớm muộn gì mẹ con mình cũng bị đuổi ra ngoài cho yêu thú. Chỉ bằng giờ mẹ con mình tự đi đi. Tên nguyên chủ khốn nạn này không chỉ đồng ý bán chị dâu và cháu gái cho người mua, mà còn nướng sạch cả 3 lạng bạc tiền đặt cọc. Hôm nay nhất định phải giải quyết cho xong chuyện này trước. Trần Thế An, đến một mình làm gì Tô Tình Nhu đâu? Hề hề, Triệu ca, nguôi giận, vẫn phải làm phiền anh chờ thêm vài ngày nữa. Thân tay chân khẳng khiu thế này, mình căn bản đánh không lại hắn, đành phải kéo dài thời gian đã. Còn chờ gì, mày đã nhận tiền cọc của ông rồi, giờ lại bắt ông chờ, mày coi ông là thằng hề chắc, thằng nhãi nhà mày, chẳng lẽ tiếc con nhỏ Tô Tình Nhu, muốn giữ lại cho riêng mình sao? Triệu ca nói đùa rồi, xương cốt đại ca tôi còn chưa lạnh, tôi sao làm ra chuyện khốn nạn như thế được? Chỉ là đại ca vừa qua tuần đầu, trong nhà tổng phải có người phụ nữ lo hương khói, không thì khó coi. Nghe ý mày, phải làm xong tuần thất mày mới chịu giao người chứ gì? Đâu có, qua tuần thứ 2 là được. Triệu ca, anh chỉ cần chờ thêm 4 ngày để bù cho anh. 10 lạng bạc đã hứa, tôi chỉ lấy 9 lạng, 1 lạng coi như tôi tạ lỗi. Hừ, được, nể tình xưa, ông cho mày thêm 4 ngày. 4 ngày sau mà không giao người, đừng trách Triệu mỗ trở mặt vô tình, băm xác mày cho chó ăn. Vết thương chí mạng của đại ca nửa năm trước tuyệt không phải tai nạn, đại ca vừa chết. Triệu Đức Thắng liền thành kẻ hưởng lợi lớn nhất, món nợ này sớm muộn ta sẽ tính, nhưng giờ cấp bách nhất là kiếm cho ra bạc. Chú út, việc lo xong rồi à? Xong rồi. Mẹ ơi, hắn chắc chắn vay không được tiền cược ở sòng bạc, nên mới cục đuôi về đấy. Điềm Điềm, đừng nói bậy, con có để ý không? Chú út con hôm nay hình như có chút khác lạ. Khác chỗ nào ạ? Vừa nãy thôi, mẹ con mình suýt bị hắn đuổi khỏi nhà họ Trần. Giang sơn dễ đổi, bản tính khó rời, miệng chó không mọc được ngà voi đâu. Cái gì đây? Quy khư cố thổ, rút đao thành thần, rút đao 30 vạn lần, võ giả nhập phẩm. Ở chốn hoang khư coi mạng người như cỏ rác này, chỉ cần thành võ giả nhập phẩm, mọi khốn cảnh trước mắt đều được hóa giải. Đao đâu rồi? Đao của đại ca ở đâu? Chú út, sao thế, lại bị người ta bắt nạt à? Chú ngàn vạn lần đừng nóng nảy, đại ca không còn, nếu lại gây họa, chẳng còn ai đứng ra che chở cho chú. Chị dâu yên tâm, tôi không định liều mạng với ai, tôi chuẩn bị từ hôm nay khổ luyện đao pháp. Chú, muốn tu luyện sao? Rút đao 1 lần, rút đao 2 lần. Chú út, luyện đao pháp mà chỉ rút đao thì vô dụng, phải tập chém, bổ, hất, đâm chứ. Chị dâu nói vậy sai rồi, rút đao quan trọng hơn tất cả,
Khi đối địch, chỉ cần tôi rút đao nhanh hơn người khác là chiếm được tiên cơ, một đòn lấy mạng. Hừ, ta còn tưởng chú đổi tính, muốn cải tà quy chính, hóa ra vẫn gian xảo lười nhác, không chịu được chút khổ, cứ luyện kiểu này, trăm năm cũng vô ích. Điềm Điềm, nếu một ngày nào đó chú luyện thành đao pháp này, cháu nói sao? Nếu chú luyện thành, cháu ngày ngày bưng nước rửa chân cho chú, cháu gái ngoan, đến lúc đó ngàn vạn lần đừng nuốt lời đấy. Thân xác nguyên chủ thật quá phế, liều mạng rút chưa tới 40 lần đã đuối, cứ đà này, 30 vạn lần thì đến năm nào tháng nào, mà hạn giao người chẳng đợi ai. Số lần rút đao cộng 1, hóa ra không cần rút hẳn ra, chỉ cần ra khỏi miệng vỏ 2 tấc là tính một lần, vậy là đỡ tốn sức tốn thời gian. Trần tiên sinh, thật ngại quá, bị chút việc làm lỡ, để cậu chờ lâu rồi. Lệnh huynh gặp chuyện chẳng may, thật đáng tiếc, tôi vốn định qua thăm viếng, nào ngờ việc trong tiệm cứ hết chuyện này đến chuyện khác, thật không rời đi được. Đợi hôm nào xong việc, tôi sẽ dẫn người nhà qua bái tế. Phương Trường Quý có lòng rồi, hôm nay tôi đến là vì hôn sự của Như Ngọc. Nhà họ Trần gặp chuyện chẳng lành, tôi định mấy ngày tới sẽ thành thân với Như Ngọc để sung hỉ giải vận. Suy nghĩ của Hiền Điệt, ta tán đồng. Bất quá cháu muốn thành thân với Như Ngọc, thế nào cũng phải đợi qua tuần thất của lệnh huynh đã chứ. Sau tuần thất Phương trưởng quầy e rằng lại tìm lý do khác để tiếp tục trì hoãn thôi. Giờ đại ca không còn, không lo được cho việc làm ăn nhà họ Phương, Phương Trường Quý không ưng hôn sự này cũng là thường tình. Nhưng cứ trì hoãn mãi thế này, rốt cuộc cũng không phải cách giải quyết. Trần Hiền Điệt, cháu nói thế là sao ta hồi nào không đồng ý chứ. Phương trưởng quầy, lời đã nói rõ, bác cũng nên thành thật, mời Như Ngọc ra đây, tôi muốn nghe ý cô ấy. Hôm nay chúng ta nói chuyện mặt đối mặt, nói cho rõ ràng, giải quyết dứt điểm. Nếu Phương trưởng quầy còn thoái thác, tức là bội hôn, tôi sẽ lên nha môn thành chạy cáo trạng, Trần tiên sinh. Cậu hiểu lầm rồi, nhà họ Phương chúng tôi đâu có ý bội hôn. Đã không muốn bội hôn, mà hôn kỳ cũng hoãn nửa năm rồi, ngày mai hai nhà làm lễ thành thân luôn, thế nào, Trần tiên sinh? Cậu giờ vẫn đang để tang mà, ngày mai đã đại hôn, e rằng không ổn đâu. Hôn lễ mọi sự giản tiện, trước linh vị đại ca, cử hành nghi thức bái đường đơn sơ, để an ủi anh linh nơi chín suối, cũng không trái đạo hiếu. Trần Thế An, nếu ta gả vào nhà họ Trần các người, chú quốc không nhấc nổi, đao săn không vung nổi, cung tên không dương nổi, lấy gì nuôi ta? Nhà họ Phương coi trọng thân phận thập trưởng của đại ca, nay người đi thì tình cũng nhạt, đại ca vừa mất là các người không chịu nhận thân nữa. Nuôi nổi hay không, gả rồi mới biết, chú là kẻ lười biếng dốt nát vô tài. Ngoài rong chơi lêu lổng, chú còn biết làm gì không có đại ca, đến bản thân chú còn nuôi không nổi, vậy ra Phương tiểu thư đã quyết thoái hôn. Gả cho một kẻ con bạc vô dụng như chú thì khác gì nhảy vào hố lửa, đổi là ai cũng không muốn nhảy vào hố lửa. Như Ngọc, không được nói bậy, ấy, Trần Hiền Điệt, con nít tính khí thất thường, cháu đừng để bụng, ha ha, nó chỉ nói lời tức giận, sao thật sự muốn thoái hôn được. Theo quy củ thành trại, nam thoái hôn thì dính lễ không hoàn, nữ thoái hôn phải hoàn gấp đôi, mục đích của ta xưa nay chưa từng là thành thân, mà là ép các người chủ động thoái hôn, lấy lại 12 lạng bạc để qua Phương trưởng quầy, bác còn lời gì để nói, Trần Hiền Điệt à? Như Ngọc, nó từ nhỏ bị ta nung chiều hư rồi, nói năng chỉ cốt cho sướng miệng. Đã có cả Phương trưởng quầy và Phương tiểu thư ở đây, hôm nay nói thẳng, hôn sự này hoãn đã lâu, tôi không muốn hoãn nữa, ngày mai tôi sẽ thành thân với Phương tiểu thư. Nếu nhà họ Phương không chịu, tôi sẽ kiện các người lên nha môn về tội bội hôn, nhờ các quan lớn phân xử cho tôi. Như Ngọc, con xem con cái nhà này,
cứ buông tuồng nói càn, mau xin lỗi Trần tiên sinh đi. Cha, chính cha đã phủ nhận hôn sự này rồi, còn úp mở làm gì Trần Thế An, chú đúng là kẻ lười biếng vô lại từ đầu đến chân, ta, Phương Như Ngọc, dù chết cũng tuyệt đối không gả cho hắn. Cha, thoái hôn chẳng qua tốn 12 lạng bạc đuổi hắn đi thôi, 12 lạng còn con, so với hạnh phúc cả đời của con gái thì đáng gì. Hơn nữa, hôm qua con đã qua kỳ khảo hạch, sắp vào học viện Phong Khởi tu học, sẽ có cơ hội bái nhập môn hạ võ giả nhập phẩm, tương lai còn có thể thành võ giả nhập phẩm thực thụ. Bây giờ dù 100 Trần Thế An cộng lại cũng không xứng với con gái. Sớm dứt hôn ước này, với con gái, với cả nhà họ Phương, đều là lựa chọn tốt nhất. Học viện Phong Khởi, nơi triều đình tuyển chọn mầm non võ đạo, nguyên chủ vừa qua ải đầu đã bị loại, đúng là cá chép vượt vũ môn không thành. Thảo nào cô ta dám lật bàn, Trần Thế An, cậu khỏi cần lên nha môn cáo trạng nữa, hôn sự giữa cậu và Như Ngọc, đến đây là dẹp. Nhà họ Phương chúng tôi muốn hủy hôn, theo quy củ thành trại, nhà chúng tôi đền cậu 12 lạng bạc. Ha ha, Phương trưởng quầy muốn thoái hôn thì nói sớm chứ, hại tôi chạy uổng bao nhiêu chuyến, không vấn đề gì, tôi đồng ý. Phương trưởng quầy mau hoàn lại sính lễ gấp đôi cho tôi, lấy tiền xong là chuyện này chấm dứt tại đây. Cậu chờ chút, tôi đi lấy bạc cho cậu, bủn xỉn, đúng là hạng tiểu khí. Trần Thế An, chú đừng giả vờ nữa, trong lòng có gì bất mãn thì nói ra, Phương tiểu thư, hai ta. Quả thực không xứng đôi, giải trừ hôn ước là lựa chọn tốt nhất, tôi giơ cả hai tay tán thành. Nói dối, ta cảm nhận được cơn phẫn nộ trong lòng chú, thôi được, Phương tiểu thư, như cô mong muốn, giờ tôi đang rất tức giận. Tức đến bốc khói 3 trượng, vẻ bình tĩnh lúc này là cái mặt nạ tôi gắng sức ngụy trang. Cô tốt nhất đừng sát muối vào vết thương của tôi, bằng không, trai gái đơn chiếc ở chung một phòng, tôi không dám bảo đảm mình sẽ làm ra chuyện trời không dung đâu. Ký tên đi, tôi đưa bạc cho cậu, hôn ước hai nhà coi như chính thức giải trừ, từ nay không còn can qua. Hắn rõ ràng là kẻ phế vật dốt nát, sao viết được nét chữ tú lệ, có phong thái đại gia thế này hừ, chắc vì sĩ diện, từ nhỏ đến lớn chỉ tập mỗi 3 chữ này. Phương trưởng quầy, chữ đã ký xong, hôn ước hai nhà từ đây giải trừ. Như Ngọc à, sớm giải trừ hôn ước cũng tốt, đợi con vào học viện Phong Khởi, quanh con toàn trai tài trẻ tuổi trong thành trại, ai nấy đều là rồng phượng giữ người. Đến lúc đó con tùy ý chọn một người, cũng hơn cái tên phế vật Trần Thế An kia 100.000 lần. Người vào được học viện Phong Khởi, nhìn khắp cả thành trại, đúng là 100 người chọn một. Con gái được ngũ viện thu nhận, chính là phượng giữ người đời, không phải rồng giữ người thì không xứng với con gái. Ông chủ, ông xem gói trà này tôi còn chưa động đến cả niêm phong, có trả lại được không? Làm gì có lý đồ đã bán còn đem trả, đi đi đi, đừng ở đây cản trở việc của ông. Nhà thật sự hết gạo nấu cơm rồi mà, gói trà còn nguyên vẹn, ông bán lại cho người khác cũng vậy thôi, cầm đi, coi như tôi xui. Tuy có 12 lạng từ vụ thoái hôn, nhưng món nợ ngoài 9 lạng sắp đến hạn, không nhập phẩm thì ở thành trại này, sống sót thôi cũng là khó. Trà để sau hãng uống, giờ 1 đồng tiền lẻ cũng quý.
Chị dâu, tối nay nhà mình ăn thêm món. Chú út, thịt ở đâu ra vậy? Đương nhiên là mua chứ. Chú út không được đâu, trộm đồ người ta, nếu bị phát hiện là bị đuổi khỏi thành trại đấy. Chị dâu cứ yên tâm, thịt này tôi mua đường đường chính chính ở quầy thịt, đúng lúc tối họ dọn hàng, thịt tuy không tươi lắm nhưng giá rẻ. Chú út, hôm nay chú thắng bạc à? Ừ. Chú út, nhà mình đang thiếu bạc, không nên phí phạm, thịt đã mua rồi, mau bắc nồi nấu cơm thôi. Điềm Điềm gầy đến mức nào rồi kìa, con bé đang tuổi lớn, không thể để nó thiệt thòi quá. Quen biết hắn lâu thế này, đây là lần đầu thấy hắn quan tâm người khác, chẳng lẽ hôm nay đâm đầu vào cây, đập hỏng não rồi. Mẹ ơi, mẹ đi mua thịt à, nửa năm nay nhà chẳng thấy chút mỡ màng, là chú út con mua về đấy, hắn mua về sao? Mẹ ơi, mình phải đề phòng, coi chừng hắn là trồn cáo chúc Tết gà, chẳng có ý tốt gì đâu. Điềm Điềm, không được nói chú út con như thế, con không thấy à, hôm nay hắn rõ ràng khác mọi khi. Hắn tính nết ra sao mẹ còn rõ hơn con dám cá, đến bữa tối, cái đuôi cáo của hắn sẽ lòi ra cho xem. Ăn cơm thôi. Chú út, thật xin lỗi, cơm nấu hơi ít, hai chú ăn thêm rau nhé, mọi ngày hắn một bát còn ăn không hết. Hôm nay sao như biến thành người khác, không sao, tôi húp thêm canh là được. Suốt ngày ăn không ngồi rồi, ăn nhiều cũng phí, chú út, chú ngàn vạn lần đừng giận nhé. Điềm Điềm còn nhỏ, ăn nói không khéo, con bé, mau xin lỗi chú út đi, hả? Thân thể chú đã định hình, ăn nhiều mấy cũng không cao thêm, cháu thì khác, cháu đang tuổi lớn. Ăn nhiều thịt vào cho mau cao, chị dâu, tôi no rồi, mọi người cứ ăn từ từ. Mẹ ơi, chú út bị làm sao vậy, hắn thật sự đổi tính rồi sao? Mình ngàn vạn lần đừng bị mánh khóe của hắn mê hoặc, hắn chắc chắn chẳng có ý tốt, có tiền mua thịt mà không trả tiền lì xì cho con, vẫn là đồ vô liêm sỉ vô lại. Con đoán hắn muốn đuổi mẹ con mình đi, cứng không xong thì giở mưu hèn kế bẩn, đúng, nhất định là vậy. Mẹ ơi, mình ngàn vạn lần đừng nhẹ dạ tin hắn, không được mắc bẫy hắn. Điềm Điềm, bất kể Trần Thế An thật lòng hối cải hay đang diễn kịch, sau này con nói năng phải cẩn thận, đừng thật sự chọc hắn nổi giận. Nếu hắn thật sự đuổi mẹ con mình khỏi nhà họ Trần, mất thân phận cư dân thành trại, hai mẹ con lập tức hết đường sống, hắn lấy tư cách gì đuổi mẹ con mình? Hắn là do cha nhặt về, vốn không phải người nhà họ Trần, có đuổi thì cũng phải là mẹ con mình đuổi hắn mới đúng. Con bé, lời này con không được nói nữa, nếu để người khác nghe thấy, cả nhà mình đều bị đuổi khỏi thành trại đấy. Nhà không có đàn ông thì không được ghi hộ tịch trong thành trại, không có chú út con, nhà họ Trần mình sẽ bị xóa hộ khẩu. Lời này về sau con tuyệt đối không nói ra ngoài, không chỉ không được nói ra ngoài, mà nhất định cũng không được để Trần Thế An biết, vâng. Động tĩnh quá lớn, luyện đao trong cái sân rách này chẳng khác gì giao cho thiên hạ biết, kiếp trước ở biên cương, làm một cái vỏ đao tiêu âm chỉ là tay nghề của tân binh.
còn ta chỉ cần vung đao, đây mới chỉ là khởi đầu thôi. Mùi gì thế, trứng thối à, thối thật, phải đi tắm ngay. Nửa năm nay ta đêm đêm khó ngủ, có động tĩnh gì đó, chẳng lẽ có trộm vào nhà. Giữa mùa đông giá rét mà lại tắm nước lạnh, không được, không thể trì hoãn thêm nữa. Chú út đang tuổi trai tráng huyết khí phương cương, tinh lực quá dồi dào, đợi qua hết tuần thất, nhất định phải mau định cho xong hôn sự của hắn, không thì sớm muộn cũng sinh chuyện lớn. Sức mạnh, đây mới là lá bài tẩy để sống sót. Mẹ ơi, mẹ lại còn thấy hắn thay đổi sao mẹ nhìn xem, hôm qua còn khua môi múa mép nói luyện đao, giờ này rồi vẫn còn ngủ nướng. Cứ cái thái độ bùn nhão của hắn, dù luyện trăm năm cũng chẳng nên cơm cháo gì, con bé lại nói xấu sau lưng chú út rồi. Đêm qua trời lạnh thế mà tắm nước lạnh, may là không nhiễm bệnh sốt. Khỏi cần nói xấu sau lưng, giờ cháu nói thẳng trước mặt chú đây, chú lười nhác thế này, chắc chắn không luyện thành đao pháp đâu. Đừng nói sớm quá, ha ha, cháu cứ chờ mà bưng nước rửa chân cho chú đi, chị dâu. Trong bếp còn đồ ăn không, để trên bếp hâm nóng cho chú rồi đấy. Để con đi lấy, chị cứ làm việc của chị, tôi tự lấy. Tối qua canh bí đỏ, sáng nay cháo bí đỏ, đúng là kết thù với bí đỏ rồi. Ấy, chị dâu, việc nặng thế này để tôi làm, không cần đâu. Chú không quen mấy việc này, khiêng không nổi đâu. Chuyện rửa củ cải thôi ta khỏi lo, giờ phải tranh thủ rút đao, 3 ngày sau Triệu Đức thắng tất gây khó dễ, bạc chỉ là mồi nhử, thực lực mới là pháp bảo lật bàn, phải trong 3 ngày này điên cuồng rút đao, kéo thực lực lên đỉnh. Chú út hình như thật sự khác lạ, hôm qua đến mình hắn còn kéo không nổi, hôm nay một tay xách giỏ 700 cân, sao lại thế? Chẳng lẽ hắn không định đuổi mẹ con mình, rốt cuộc hắn đang toan tính âm mưu gì? Mẹ đang nghĩ gì vậy? Không, không có gì, mình mau rửa củ cải rồi phơi, nhân lúc nắng to phơi thêm chút. Suýt quên chuyện này, con bé, chú mượn cháu 8 văn, trả gấp đôi là 16 văn, thêm 4 văn nữa, tổng cộng 20 văn. Hai chú cháu coi như sòng phẳng, sau này nếu cháu còn nói xấu chú sau lưng, chú nhất định đét đít cháu đấy. Mẹ ơi, chú út lại trả tiền thật này, mà còn hơn cả gấp đôi, chỗ tiền này đủ mua gạo ăn mấy ngày liền. Tiền thắng bạc bất chính rốt cuộc cũng phải trả ra hết, muốn sống được trong thành trại này, thế nào cũng phải có một nghề chân chính. Ta đoán không sai, mỗi lần phá kén đều là một chút lột xác về thể chất, hiệu suất ngày càng nhanh.
Triệu Đức Thắng, cuộc giao dịch 3 ngày sau, mày lấy gì chơi với ta? Chị dâu, tôi ra ngoài một chuyến, hạn 3 ngày đã đến, phải đi tìm Triệu Đức Thắng. Tôi chú có về ăn cơm không? 4 ngày liền cửa lớn không bước ra, cửa nhỏ không đặt chân, chỉ ở lì trong phòng rút đao. Chuyện này hồi trước đúng là chuyện hoang đường, hay là hắn thật sự đã thay đổi? Nếu tôi chưa về, chị và cháu cứ ăn trước, không cần đợi tôi. Chú út, chuyện sinh kế, chị sẽ nghĩ cách, chú đừng đi đánh bạc nữa, chú sắp lập gia đình rồi. Tổng phải có một nghề chân chính, phải lo tính cho tương lai. Người đàn bà yếu đuối này lại muốn một mình gánh hết món nợ 9 lạng kia. Chị dâu, tôi không đến sòng bạc đâu, tôi có việc phải đi xử lý. Đường đao chém cỏ gọn ghẽ, dứt khoát, chỉ có một mình hắn, Trần Thế An. Mày dám hết lần này đến lần khác giỡn mặt ông, mày to gan rồi phải không? Triệu ca, sự việc có chút thay đổi, giao dịch trước đây phải hủy, tôi hoàn tiền cọc cho anh, phỉ. Bạc mà Triệu Đức Thắng ông đã chi ra, làm gì có lý thu lại. Triệu ca, chuyện này lỗi ở tôi hoàn thêm 1 lạng bạc, coi như tạ lỗi. Trần Thế An, mày nghĩ ông thiếu 1 lạng bạc của mày sao? Ông nể tình xưa cho mày cơ hội kiếm bạc, mày lại không biết trân trọng, hừ, ông nói thẳng ở đây. Hôm nay mày mà không đưa mẹ con Tô Tình Nhu tới, ông giết chết mày, mày chết thì nhà họ Trần tuyệt hậu, Tô Tình Nhu và Trần Điềm Điềm mất chỗ nương tựa, ông vẫn có cách đoạt được bọn họ. Nhất định phải làm tuyệt tình thế sao? Ồ, mày còn có chuẩn bị mà đến ấy. Cái đồ phế vật như mày, đeo cây đao dọa ai muốn so chiêu với ông, phải đợi thằng đại ca chết tiệt của mày bò từ quan tài ra mới được. Triệu Đức Thắng, dù sao anh với đại ca tôi cũng từng là huynh đệ một thời. Ha ha ha, đại ca mày chỉ là một thằng ngốc từ đầu đến chân, hắn cũng xứng làm huynh đệ với ông sao? Nếu không phải hắn cưới được người vợ đẹp như hoa như ngọc, lại sinh được đứa con gái ngon lành, ông thèm bá vai bá cổ với hắn à? Mày đúng là một thằng khốn, tìm chết. Tốc độ và lực đạo này tuyệt đối là đẳng cấp cường giả, kiếp trước gặp phải, ta ắt phải bỏ mạng. Chậm quá, mượn lực, mượn lực. Chút lực đạo này chẳng khác gì gãi ngứa, Triệu Đức Thắng, đây là thành trại. Ngươi thân là đội trưởng vệ binh, lại dám ra tay với ta nhất định lên nha môn cáo ngươi. Rượu mời không uống, muốn uống rượu phạt, mày tưởng hôm nay còn sống mà rời khỏi đây sao? Triệu Đức Thắng, ta ra gặp ngươi, chị dâu ta biết, ngươi dám giết ta. Thành trại nhất định điều tra đến ngươi, đến lúc đó ngươi cũng đừng hòng sống, ha ha, một thằng phế vật cũng tự coi mình là món gì cơ đấy. Trong thành trại, hạng người như mày chẳng hơn con dẹp là bao, chết thì chết, ai thèm bỏ công điều tra. Hơn nữa, giết mày xong, ta ném xác mày ra ngoại thành, cái chết của mày tự khắc đổ lên đầu đám lưu dân ngoại thành. Lời một chiều của Tô Tình Nhu chẳng những không làm khó được ta, mà còn khiến ả mang thêm tội vu cáo, cách sắp xếp này, mày vừa lòng không? Cách sắp xếp này của ngươi quả thật không tệ, ta có thể mượn dùng. Thằng nhãi mày điên rồi sao? Ta cho mày cơ hội cuối, giờ đuổi Tô Tình Nhu và Trần Điềm Điềm khỏi nhà họ Trần,
ta tha mày một mạng. Họ Triệu kia, ngươi cũng không soi lại mình, cái thứ chó má gì mà đòi tơ tưởng chị dâu ta, ngươi bưng nước rửa chân cho nàng còn không xứng, đừng tự tìm chết nữa. Mày biết dùng đao sao có thể? Vụ tai nạn của đại ca ta nửa năm trước, có phải do ngươi giở trò không? Không ngờ ta lại nhìn lầm, Trần Thế An mày hóa ra là kẻ giả heo ăn thịt hổ. Đúng vậy, sở dĩ đại ca mày gặp nạn là vì hắn không biết tốt xấu, ngươi đã thừa nhận, vậy giờ có thể lên đường được rồi. Trần Thế An, mày dám giết ta sao? Mày biết giết ta sẽ chuốc họa với ai không? Nói thật cho mày biết. Ta chẳng qua chỉ là một con tốt thí, mày dù ẩn giấu sâu đến đâu cũng vậy, chọc phải vị đại nhân vật này, mày chết chắc. Đừng phí tâm cơ nữa, chuẩn bị nhận chết đi, đội trưởng. Trần Thế An, ngươi đừng cố chấp, ta đang làm việc thay Vương đại nhân, Trần Điềm Điềm là người Vương đại nhân đích danh muốn, ngươi giữ không nổi đâu. Vương đại nhân nào? Thành trại Phong Khởi chúng ta còn Vương đại nhân nào nữa? Đương nhiên là Vương Thiên Giã đại nhân. Vương Thiên Giã, đương kim đô thống, võ giả nhập phẩm, nghe đồn vị này có sở thích bệnh hoạn, nếu thật bị hắn để mắt tới. Ngươi vừa nói, Vương đại nhân đích danh muốn Trần Điềm Điềm. Đương nhiên, Vương đại nhân để mắt tới Trần Điềm Điềm là phúc phần của nó. Đại ca mày lại không biết điều, nên chỉ có thể xuống Âm Tào Địa Phủ trình diện. Nếu không phải Vương đại nhân có lệnh phải dùng cách ôn hòa, ta lời gì dây dưa với mày, trói thẳng nó giao nộp cho xong. Nếu Vương Thiên Giã thật sự để mắt tới Điềm Điềm, chuyện sẽ rắc rối. Một võ giả nhập phẩm muốn nghiền chết ta thì dễ như trở bàn tay. Trần Thế An, biết điều thì mau nối lại cánh tay cho ta, rồi tạ lỗi với ta, chuyện này coi như kết thúc. Triệu ca, anh nói sớm chứ, nếu sớm biết anh nhận lệnh Vương đại nhân, dù tôi có lưu luyến Tô Tình Nhu đến mấy, cũng tuyệt đối không nói nửa lời thừa. Chắc chắn lập tức đích thân đưa họ đến tận tay anh. Triệu ca, lát nữa khi anh đưa Trần Điềm Điềm đến phủ Vương đại nhân, cho tôi đi cùng được không, để tôi ra mắt Vương đại nhân một lần. Mày là thân phận gì mà đòi gặp Vương đại nhân? Đến ta muốn gặp ngài một mặt cũng phải nhờ vả bao nhiêu quan hệ. Ngươi vừa chẳng nói Vương đại nhân đích danh muốn Trần Điềm Điềm sao? Bọn ta đưa nó tới mà còn không gặp được ngài à? Con gái được Vương đại nhân điểm danh nhiều vô số, đâu chỉ mình Trần Điềm Điềm, không chừng ngài đã quên bén chuyện này rồi. Vậy ra mấy chuyện ngươi làm, Vương đại nhân đâu hề hay biết, ha ha, Vương đại nhân là đô thống thành trại. Là người bảo vệ thành trại, thân phận cỡ đó, sao để tâm đến mấy chuyện vụn vặt này. Mày cũng đừng thất vọng, chỉ cần đưa Trần Điềm Điềm đến đô thống phủ, chắc chắn không thiếu phần thưởng, còn Tô Tình Nhu đương nhiên sẽ chia cho mày một phần. Hết cả hồn, hóa ra chỉ là mượn oai hùng, vậy thì dễ xử rồi. Mua mạng chị dâu ta mà chỉ có chừng này tiền, vẻn vẹn 6 lạng bạc, một phân cũng chẳng dư, cũng là một thằng nghèo kiết xác, còn giả bộ làm sói đầu đàn. Vương Thiên Giã không hay biết, nhưng cái xác không thể để lại đây, giết người của đô thống là chuyện tày trời. Nếu có người biết hắn dòm ngó chị dâu ta, ắt sẽ lần theo manh mối tra đến nhà họ Trần. Giết đội trưởng trong thành trại, một khi bại lộ, ta chết chắc.
Không chỉ ta, chị dâu và Điềm Điềm cũng không sống nổi, phải mang cái xác đi. Trăm tòa thành trại ở vùng hoang, đâu đâu cũng có ngoại thành như luyện ngục, đây là nơi vô pháp vô thiên. Bất kể lưu dân hay tội phạm đều có thể ẩn thân, các lão gia nội thành coi ngoại thành chẳng qua là chỗ lấy lưu dân làm tấm thịt chắn đỡ yêu thú, làm vùng đệm. Mạng người như cỏ rác, chết một người còn không bằng chết một con chó. Ném xác Triệu Đức Thắng ở đây thì như châu đất chìm biển, thần tiên cũng không tra ra. Ra ngoài phải qua mấy trạm gác, kiểm tra hàng lậu nghiêm ngặt, muốn vận một cái xác ra ngoài, chỉ còn cách mượn cái vỏ khác để qua mặt. Ha, ha ha ha. Mấy thứ rách nát này mà cũng kiếm được tiền sao? Đám rơm khô này ở thành trại quả thực không đáng một đồng, nhưng đem ra ngoại thành tuyệt đối là báu vật ai cũng tranh giành. Mày coi ông là thằng ngốc à? Hừ, đừng có với ông. Nói cái lý của hiếm thì quý nhảm nhí đó. Ông từng ra ngoại thành rồi, ngoài đó cũng có người trồng lúa nước, đâu thiếu thứ này. Ngoại thành đúng là có người trồng lúa, nhưng năm nay họ chẳng còn lại lấy một cọng rơm khô. Tin yêu thú tấn công ngoại thành mấy tháng trước, anh cũng nghe rồi chứ, có mấy con biết phun lửa kéo đến, thiêu sạch những ruộng lúa sắp chín ngoài đó, cháy rụi không còn gì. Dù vậy, mấy thứ rách nát này bán được mấy đồng, đừng nói bán được bao nhiêu tiền, mày có bán nổi chúng đi hay không còn là vấn đề. Nếu là năm thường thì tôi cũng không dám chắc. Nhưng năm nay, chỉ cần đưa đám rơm này ra ngoại thành, chắc chắn bán đắt như tôm tươi, năm nay có gì khác năm thường. Anh không thấy năm nay lạnh khác thường sao? Mới vừa vào tiết đông mà sông đã có dấu hiệu đóng băng. Anh không thấy lạnh là chuyện thường, nhưng người ngoại thành đâu có cái vốn liếng chịu rét như anh, năm nay trời lạnh. Đừng nói ngoại thành, ngay trong thành trại, người sắm nổi chăn bông cũng chẳng mấy, ngoại thành cây cỏ thưa thớt, đất đai cằn cỗi, rơm khô tuyệt đối là thứ giữ ấm hảo hạng, rơm tuy không bằng chăn bông, nhưng lót dưới giường rất ấm người. Trần Thế An, quen biết mày bao năm, ông thật không nhận ra. Cái đầu mày lại tinh danh đến vậy, mày nói ông nghe, chuyến này mình kiếm được bao nhiêu? Thu mua đám rơm này tốn 400 văn, tính cả bốc xe vận chuyển, tổng cộng chừng 2 lạng bạc tiền vốn, bán ra gấp 10 lần. Mình cũng kiếm được tận 20 lạng bạc, gấp 10 lần cơ à? Lòng dạ mày còn đen hơn quả. Mày chắc bán được gấp 10 lần chứ, chắc chắn cũng không đủ cầu, ngoại thành đông người thế, nếu không phải thiếu vốn. Tôi nhất định thu mua thêm thật nhiều rơm, mối ngon thế thì người ta đã tranh nhau làm, đến lượt mày à? Mối này của tôi là buôn vốn nhỏ, mấy nhân vật lớn trong thành trại căn bản không thèm để mắt, cũng chẳng thường mà làm, bà kiếm được còn không đủ lo lót mấy trạm gác giữa thành trại và ngoại thành. Cũng đúng cái lý đó, còn thắc mắc gì không thì đừng dây dưa nữa, mình phải tranh thủ đưa rơm ra ngoại thành trước khi trời tối ngoại thành không yên ổn đâu. Phu xe còn đòi thêm tiền nữa, có Hàn đại thiếu gia ra mặt, chẳng ai dám động vào đám rơm rách này. Anh dẫn đám người đi trước đi, tôi chất hàng xong sẽ đuổi theo ngay. Qua cửa thôi, cho ta một suất. Huynh đệ, cái xác đã dọn sạch, 3 lạng bạc này coi như phí bịt miệng, Hàn huynh. Chuyện này anh ngàn vạn lần đừng nói với người ngoài, nếu để người khác biết, không chừng có kẻ bắt chước làm theo. Mấy hôm nay tôi sẽ tìm cách gom thêm ít bạc, rồi mình thu mua thêm nhiều rơm tranh để cứ yên tâm làm ăn. Đường phát tài ngon thế này, sao tôi lại đi nói với người ngoài? Trời sắp tối, mình mau về thành trại thôi. Hề hề, muộn hơn chút nữa là lúc ngoại thành náo nhiệt cuồng dại nhất, khó khăn lắm mới ra ngoài một chuyến, túi lại có bạc, không đi chơi cho đã thì sao cam lòng. Đàn bà ngoại thành phóng khoáng, giá lại rẻ, hời hơn trong thành trại. Tôi cũng muốn lắm, nhưng hôm nay đã lộ mặt ở cổng thành, về trễ thế nào cũng bị cha tôi xử cho. Anh tự đi chơi đi, tôi về trước đây. Thật không đi à? Không đi đâu, anh tự cẩn thận, ban đêm ngoại thành rất không yên ổn. Cái xác tuy đã xử lý sạch, nhưng nguy cơ còn lâu mới giải trừ. Rốt cuộc, sự dòm ngó của Vương Thiên Giã đối với Điểm Điểm, võ giả nhập phẩm như lưỡi đao treo lơ lửng trên đầu, 30 vạn lần rút đao, không nhập phẩm thì nhà này sớm muộn cũng chết.
Chỉ trông vào 20 lạng này thì ngồi ăn núi cũng lở, phải tìm một nghề lâu dài. Sao hắn đột nhiên cao lớn vạm vỡ thế này? Chị dâu, chị dậy rồi à? Chú út, chú đợi tôi chút, tôi đưa chú một thứ. Đây là phần thưởng doanh vệ thành ban cho đại ca chú khi anh ấy thăng làm thập trưởng, lúc sinh thời anh ấy quý lắm. Bọc giấy dầu hết lớp này đến lớp khác, giờ chú cũng bắt đầu luyện đao, chắc sẽ dùng được. Chiêu thức quân trận cấp thấp nhất, không đòi hỏi nội lực, vừa khéo hợp với sức mạnh thuần thể chất của ta lúc này. May thật, Triệu Đức Thắng cũng có công pháp này, hôm qua nếu không nhờ ta điên cuồng tỏ ra yếu thế khiến hắn khinh địch hoàn toàn, chỉ dựa vào sức thô, thắng thua còn chưa biết. Cảm ơn chị dâu, chú út, có một chuyện chúng ta phải bàn cho kỹ, chị dâu, trời lạnh rồi. Đừng ngồi ghế đá, không tốt cho sức khỏe. Nếu hắn biết điều thế này sớm hơn, lúc đại ca còn sống, ngày tháng đã tốt đẹp biết bao. Chị dâu, chị muốn bàn với tôi chuyện gì? Chú út, ngày mai thành trại sẽ đến thu thuế xây thành, chú cũng biết, trước khi đại ca mất, tiền tích góp trong nhà đã tiêu gần hết. 6 lạng bạc thuế xây thành, với nhà mình là một khoản lớn, chị dâu, chuyện bạc. Nước ngọc này tuyệt không phải phàm phẩm, miếng ngọc bội này là khi tôi vừa chào đời, cha tôi bỏ nhiều tiền mua loại ngọc thượng hạng, rồi mời thợ ngọc nổi tiếng ở Vương Thành Vũ Hoàng Triều điêu khắc. Tôi đeo bên mình từ nhỏ cho đến tận bây giờ. Chú út, chú đem nó đi bán đi. Bán rẻ mấy cũng đổi được 10 lạng bạc, nộp thuế xây thành chắc chắn không thành vấn đề. Số bạc còn lại chú ngàn vạn lần đừng đi đánh bạc nữa, phải tìm một nghề duy trì sinh kế, không thì cả nhà mình ở thành trại sẽ hết đường sống. Đây là chút tôn nghiêm cuối cùng của nàng, chị dâu, nó rất quan trọng với chị cất kỹ đi. Chuyện thuế xây thành, chuyện xoay tiền, chị đừng lo, có tôi đây, trời sập cũng không sao. Hắn lại không lấy, hắn ngày trước vốn là tên cờ bạc đến một văn cũng tranh cướp cơ mà. Chú út, chú lấy đâu ra nhiều bạc thế? Chị yên tâm, bạc rất sạch, cũng không phải thắng bạc mà có. Số bạc còn lại sau khi nộp thuế, chị sắm cho mình và Điềm Điềm vài bộ quần áo, đồ gì trong nhà còn thiếu thì sắm hết đi. Sau này chỗ nào cần tiêu bạc, chị cứ nói thẳng với tôi sẽ lo liệu. Chú út, số bạc còn lại chú giữ đi, chú sắp thành thân với tiểu thư nhà họ Phương, sau này chỗ cần tiêu bạc sẽ nhiều lắm. Trên đời lại có người đàn bà lương thiện mà khổ sở đến thế. Chị dâu, hôn ước giữa tôi và nhà chú giải trừ hôn ước rồi, chuyện hồi nào vậy? Mấy ngày rồi? Tại sao? Nhà họ Phương mở một cửa hiệu lớn trong thành trại, gia sản dư dả, chú mà thành thân với tiểu thư nhà họ. Nhà họ Phương chắc chắn sẽ đỡ đần hai người, cuộc sống về sau cũng nhẹ nhõm hơn. Chị dâu, chị cũng nên biết, sở dĩ nhà họ Phương kết thân với nhà họ Trần chẳng qua vì đại ca chiếu cố được việc làm ăn của họ. Nay đại ca không còn, họ còn coi trọng hôn sự gì nữa, việc hoãn hôn kỳ hết lần này đến lần khác chính là bằng chứng rõ nhất. Số bạc của chú là từ nhà họ Phương hoàn lại sao? Không còn nhà họ Phương đỡ đần, chú càng cần bạc để tự mưu sinh, số bạc này chú tự giữ đi, đừng đưa cho tôi. Chị dâu, chị đừng từ chối nữa, tôi đã nói rồi, chuyện sinh kế trong nhà chị đừng lo, có tôi thì không để chị và cháu đói đâu. Lỡ lời rồi, quen tật từ hồi ở lính. Chị dâu, Điềm Điềm đã 10 tuổi, không thể cứ ru rú ở nhà mãi, phải gửi đến trường tư học chữ. Ở chốn hoang khư, trẻ con muốn nên người, học chữ căn bản chẳng có đường ra, nhất là con gái. Lúc rảnh tôi dạy con bé nhận vài chữ là đủ rồi, không cần phí tiền đi học trường tư, bất kể sống ở đâu. Biết đọc biết viết thì không bao giờ sai, lỡ một ngày nào đó mình rời khỏi vùng hoang thì sao? Chú út đừng đùa nữa, mình ở hoang khư thì là tội nhân, thân phận này cả đời không gột bỏ được, ngoài hoang khư, mình còn đi đâu được. Nhưng sự tại nhân, lỡ thành thật thì sao? Học 1 năm trường tư tốn 1 lạng bạc, chưa kể tiền giấy bút sách vở, khoản chi quá lớn, học rồi cũng chẳng mấy tác dụng, nên chuyện bị gác lại. Nếu nguyên chủ không phải tên cờ bạc, Điềm Điềm đã đi học từ lâu. Chị dâu, chuyện này cứ quyết vậy đi, mấy hôm nay chị đưa Điềm Điềm đến trường tư, chuyện bạc tôi sẽ lo. À phải rồi, chị dâu, chị nhất định phải nhắc Điềm Điềm, sau này hạn chế đến phố đông trong thành trại, tốt nhất là đừng đến. Người sống ở phố đông toàn là nhân vật có máu mặt trong thành trại, không giàu thì sang, Điềm Điềm còn nhỏ.
Lỡ đụng chạm xung đột với người ta thì Vương sẽ Thiên gặp Giã, rắc rối lớn. Ngươi mà dám thò tay, ta băm xác ngươi, biết rồi ạ.